Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một chủ đề mà nghe thôi cũng đã thấy rùng mình, ốc sên. Chính xác là những gì bạn đang hình dung ra, những con nhỏ xíu nhớp nháp, bò chậm gì mà ai cũng biết. Nhưng mà khoan, đừng vội nhăn mặt, vì ở Pháp, ốc sên là món ăn sang chảnh bậc nhất, còn ở Việt Nam, chắc chắn nó cũng không phải là thứ xa lạ, ít nhất là với người Việt Nam, đặc biệt là những người sống ở vùng nông thôn. Vậy ốc sên Pháp có gì giống với ốc sên Việt Nam hay không? Và ăn vào có kinh khủng hay không? Tại sao ở Pháp ốc sên lại là một đặc sản? Nhắc đến ẩm thực Pháp, chắc ai cũng nghĩ ngay đến những thứ đỉnh cao và nổi tiếng như bánh mì nóng giòn, phô mai béo ngậy hay rượu vang đỏ sóng sánh trong ly. Nhưng có một món ăn mà người Pháp cũng tự hào không kém, thậm chí còn xem nó là biểu tượng của sự tinh tế, đó chính là ốc sên. Nghe cái tên thì khiến nhiều người Việt Nam phải rùng mình và bất ngờ, nhưng ở Pháp thì nó là một điều rất phổ biến. Nó không chỉ là món ăn mà còn là một phần của câu chuyện văn hóa dài cả ngàn năm. Vậy thì chuyện này bắt đầu từ đâu? Thực ra người Pháp không phải là những người đầu tiên phát minh ra món ốc sên. Để mà kể cho đúng, chúng ta phải quay ngược về thời gian, về thời La Mã cổ đại, khoảng 2.000 năm trước. Người La Mã rất thích ăn ốc sên, đến mức họ xem nó như món ăn dành cho giới thượng lưu. Họ còn xây cả những trang trại đặc biệt để nuôi ốc sên. Ốc sên được vỗ béo bằng sữa, rượu vang hoặc thảo dược để có thịt thơm ngon hơn và béo hơn. Sau đó họ nướng, luộc hoặc hấp lên rồi dọn lên bàn cho các quý tộc thưởng thức. Khi đế quốc La Mã rộng lớn đến một vùng ngày nay thuộc về nước Pháp thì thói quen này cũng theo họ mà bén rễ đến nước Pháp. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở đây. Đến thời Trung Cổ, ốc sên Pháp bỗng nhiên lên đời theo một cách rất bất ngờ. Lúc đó châu Âu thường xuyên bị nạn đói và chiến tranh liên miên, lương thực thì khan hiếm. Người dân chẳng có gì để ăn, thế là họ nhìn xung quanh. Ồ, nhìn thấy những con ốc sên bò đầy vườn, nhặt về nấu thử xem sao. Thế là ốc sên, từ món ăn của quý tộc thời La Mã, đã trở thành thực phẩm cứu đói cho dân thường. Đặc biệt là giáo hội Công giáo thời bấy giờ còn ra một phán quyết rất thú vị. Ốc sên không phải là thịt động vật có máu nên được xếp vào nhóm thực phẩm chay. Thành ra, những ngày kiêng thịt như thứ Sáu hay mùa chay, người ta tha hồ ăn ốc sên mà không sợ phạm luật tôn giáo. Bạn có lẽ cũng đã thấy rồi, ốc sên không chỉ ngon mà còn rất hợp pháp nữa. Rồi đến thế kỷ 19, ốc sên chính thức bước vào thời kỳ hoàng kim ở Pháp. Các đầu bếp đã bắt đầu sáng tạo, biến món ăn dân dã này trở thành một đặc sản sang trọng. Công thức kinh điển nhất đó là ốc sên kiểu Burgundy. Họ làm sạch ốc kỹ lưỡng, nhồi bơ, tỏi băm, rau mùi tây rồi nướng lên cho thơm lừng. Mùi bơ tỏi quyện với thịt ốc mềm dai, chấm thêm miếng bánh mì giòn tan thì đúng là thiên đường ở trong miệng. Đặc biệt là vùng Burgundy ở Pháp nổi tiếng với giống ốc sên trắng, được mệnh danh là vua của các loài ốc sên. Loài này thì to, vỏ dày, thịt chắc, sống trong môi trường đá vôi và khí hậu ẩm, điều kiện lý tưởng để phát triển. Người dân ở đây còn tổ chức hẳn lễ hội ốc sên mỗi năm, nơi mọi người tụ tập ăn uống, nhảy múa và tôn vinh món ăn độc đáo này. Ngày nay, nếu bạn bước vào một nhà hàng Pháp xịn sò, bạn gọi món ốc sên, người ta sẽ mang ra một đĩa nhỏ với những con ốc xinh xắn nằm trong vỏ, ngập trong bơ tỏi nóng hổi. Bạn sẽ được phát kẹp và nĩa nhỏ để gắp thịt ốc ra, vừa ăn vừa nhâm nhi với rượu vang, cảm giác rất sang chảnh. Nhưng mà nhìn cái vỏ ốc nhếch nhác đó, bạn có dám thử không? Bởi vì có lẽ bạn đang liên tưởng tới ốc sên ở Việt Nam. Bây giờ thì hãy cùng quay trở lại với Việt Nam. Ở quê mình, ốc sên không phải là thứ gì xa lạ, nhất là những vùng nông thôn miền Bắc, miền Trung hay là Tây Nguyên. Nhưng mà khác với người Pháp, người Việt không nâng niu ốc sên trở thành một món ăn sang chảnh. Thậm chí nhiều người còn xem nó là kẻ thù số 1 của mùa màng. Vì sao? Vì ốc sên bò lung tung, ăn rau, ăn lúa làm bà con nông dân tức điên lên được. Nếu bạn ở quê có lẽ cũng quen thuộc với cảnh người lớn cầm những cây gậy đập ốc sên ở trong vườn. Mình đã thấy rồi và hồi nhỏ thì cũng làm như vậy. Nhưng không phải ai cũng ghét ốc sên. Ở Việt Nam, ốc sên cũng có đời sống ẩm thực riêng dù không rầm rộ như những loài ốc khác. Ta có rất nhiều loài ốc sên, từ những con nhỏ xíu màu đen hoặc vàng nhạt sống ở đồng ruộng đến những con to hơn ở vùng núi. Một trong những loài ốc sên nổi tiếng nhất là ốc sên đất, thường thấy ở các tỉnh miền Trung như là Quảng Nam, Quảng Ngãi hay là Huế. Người dân ở đây, như là vào mùa mưa, khi ốc sên bò ra đường thường bắt về. Tuy nhiên khác với Pháp, ốc sên ở Việt Nam không được yêu chiều trên bàn cho lắm. Nhiều người sợ vì chúng nhớp nháp, lại dễ mang ký sinh trùng nếu không được làm sạch. Chưa kể ẩm thực Việt Nam đã có cả kho tàng nhiều loại ốc ngon hơn. Ốc hương, ốc móng tay, ốc nhồi, vân vân và vân vân, nên ốc sên thường bị lép vế. Và kết quả là ở Việt Nam hầu như chẳng ai quan tâm đến ốc sên.
Tại sao lại như thế nhỉ? Ốc sên ở Pháp và ốc sên ở Việt Nam thì có gì giống nhau và có gì lại khác nhau đến như vậy? Về loài thì ở Pháp, giống ốc sên phổ biến nhất đó là loại ốc trắng to, vỏ dày, thịt dai và thơm. Loài này được nuôi kỹ trong các trang trại hoặc thu hoạch từ tự nhiên ở vùng Burgundy. Còn ở Việt Nam, ta gặp những loài ốc sên nhỏ màu nâu hoặc là ốc sên đất. Về mặt sinh học thì chúng đều thuộc họ ốc sên và gọi là ốc sên chung, nhưng về kích thước, màu sắc và môi trường sống thì rất khác nhau. Ốc sên Pháp thường được chọn lọc để ăn, còn ốc sên Việt Nam đa phần bắt tự nhiên, không có tiêu chuẩn sang chảnh như ở bên kia. Còn về cách chế biến, ở Pháp người ta làm sạch ốc sên rất kỹ, ngâm nước muối vài giờ để ốc nhả hết nhớt, luộc sơ rồi mới nhồi bơ tỏi nướng lên. Công đoạn này mất cả ngày để đảm bảo ốc sạch sẽ và an toàn. Ở Việt Nam thì đơn giản, nhanh gọn hơn, rửa qua nước, luộc với muối hoặc xào xả ớt là xong. Có nơi còn nướng ốc trên than hồng, rắc thêm muối ớt cho đậm đà. Thành ra ốc sên Pháp có vị béo ngậy thơm lừng mùi bơ tỏi, còn ốc sên Việt Nam thì cay cay giòn giòn, đúng kiểu hợp gu của người Việt. Còn về cảm giác ăn, nếu bạn chưa thử, để mình đọc ở đâu đó và mô tả cho các bạn tưởng tượng. Ốc sên Pháp mềm, dai nhẹ, thấm đẫm vị bơ tỏi, ăn kèm bánh mì thì đúng là đỉnh của chóp. Vậy món này có kinh khủng hay không? Thú thật với các bạn, nếu bạn sợ nhớt hay là tưởng tượng cảnh ốc sên bò trên đất thì lần đầu ăn chắc chắn sẽ hơi rùng mình. Nhất là khi nghĩ đến chuyện chúng có thể mang ký sinh trùng như sán lá nếu không làm sạch kỹ. Nhưng khi đã quen, bạn sẽ thấy nó chẳng khác gì ốc hương. Quan trọng là cách chế biến, nếu làm đúng thì ngon hết sảy, còn không thì đúng là rất kinh khủng. Sau đây là một số sự thật thú vị liên quan về ốc sên. Ở Pháp mỗi năm người ta tiêu thụ khoảng 30.000 tấn ốc sên, nhưng ở Pháp thì chỉ đáp ứng được 10% và 90% là nhập khẩu từ Đông Âu vì ốc sên nội địa không đủ cung cấp. Đây quả là một trong những sự thật rất bất ngờ. Ốc sên có tới hơn 14.000 loài trên thế giới, nhưng chỉ vài chục loài là ăn được mà thôi. Có loài còn độc nên đừng thấy ốc sên nào cũng nhặt về mà nấu rồi cho vào mồm. Sự thật thú vị tiếp theo, ở Việt Nam, ốc sên từng được dùng làm thuốc dân gian, đốt vỏ thành bột trị đau bụng hoặc là giã thịt chữa mụn nhọt, bỏng da. Ngày xưa thì các cụ còn dùng nhớt ốc sên bôi lên da cho mịn, mà giờ khoa học chứng minh nhớt ốc sên đúng là có chất dưỡng da thật. Một sự thật nữa, ở Pháp, người ta từng dùng ốc sên để dự báo thời tiết. Nếu ốc sên bò lên cao nghĩa là trời sắp mưa. Như vậy các bạn có thể thấy, ốc sên không chỉ là một con vật nhỏ bé bò lê la, mà còn là một câu chuyện văn hóa dài hơi. Từ thời La Mã ở Pháp đến hiện đại, từ đồng ruộng Việt Nam đến bàn ăn dân dã. Dù ốc sên Pháp sang chảnh hay là những ốc sên bình thường ở Việt Nam, thì bạn có đủ can đảm để vượt qua cái nhớt ban đầu mà thưởng thức nó hay không? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Các bạn đã kiên nhẫn theo dõi câu chuyện siêu dài này. Bạn nghĩ sao về ốc sên Pháp và Việt Nam? Bạn đã từng ăn hay chưa? Hay chỉ dám nhìn từ xa? Hãy comment ý kiến cho mình biết. Đừng quên like, đăng ký kênh và nhấn chuông để mình có thể kể thêm nhiều câu chuyện văn hóa thú vị nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.